had to wait 15 minutes. We're now being towed and start our engines for a flight time of 40 minutes. Weather condition is pretty good, so please follow flight attendant instructions at all times. Thanks for choosing Pacific and enjoy your flight. Thưa quý khách, cơ trưởng vừa thông báo vì lý do mật độ hoạt động dày đặc tại sân bay Tân Sơn Nhất nên máy bay của chúng ta vừa phải dừng chờ trong ít phút. Rất mong nhận được sự thông cảm của quý khách.
tấm chắn cửa sổ, hạ tay ghế và cài dây an toàn. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, we'll be taking off shortly. Please check that your seatbelt is fastened, seat back upright, window shade is open, and tray table is stowed.